Việc gán mã định danh cho từng chi tiết là yêu cầu quan trọng để đảm bảo nhận dạng và lắp ráp chính xác trong toàn bộ quy trình sản xuất. Woodsoft giúp tự động hóa bước này, nhanh, nhất quán và hạn chế tối đa sai sót. Từ mô hình thiết kế, phần mềm tự động tạo tem nhãn chứa đầy đủ thông tin chi tiết, tên chi tiết, vật liệu, kích thước, hướng vân, mã gia công và vị trí dán tem. Ngoài những mẫu tem mặc định, người dùng còn có thể tự thiết kế mẫu tem riêng bằng Bazis tem và tùy chỉnh bố cục, kích thước cũng như nội dung tem sao cho phù hợp với tiêu chuẩn của từng xưởng. Woodsoft xuất dữ liệu tem tương thích với nhiều loại máy dán tem tự động, cho phép in và dán trực tiếp trên dây chuyền hoặc in riêng để dán thủ công khi cần. Việc sử dụng tem giúp giảm nhầm lẫn, tăng tốc độ kiểm soát và nâng cao độ chính xác trong toàn bộ quy trình sản xuất. Woodsoft Optimizers tự động, chính xác, liền mạch.